Những câu nói hay về cuộc sống làm thay đổi cuộc đời bạn. Cuộc sống này luôn công bằng, không cho không ai điều gì và cũng không vô tình lấy đi của ai bất cứ điều gì mà không có sự bù đắp, trả giá. Cuộc sống có những chuyện phải trải qua mới trưởng thành, có những nỗi đau phải kinh qua mới có thể hiểu thấu. Những câu nói hay về cuộc sống và tình yêu chứa đựng bên trong là biết bao ý nghĩa, triết lý về cuộc sống. Bạn chỉ mất vài phút để đọc và cảm nhận, nhưng có thể chúng sẽ làm thay đổi cuộc đời bạn, giúp bạn nhận ra chân lý cuộc đời, mang đến cho bạn những cái nhìn tích cực về cuộc sống và sống hạnh phúc, an lạc hơn. Những câu nói hay về cuộc sống mà ai cũng nên đọc một lần trong đời. 1. Sai lầm lớn nhất đời người là dùng sức khỏe để đánh đổi lấy những vật ngoài thân. Bi ai lớn nhất